Chào mừng Nị đã quay trở lại với series giới thiệu về nhạc cổ điển. Bữa giờ mình học thì Nị cũng biết đó, các nhạc sĩ vẫn thường dùng những chất liệu âm nhạc dân gian ở nước mình để sáng tác. Đó cũng là một cách họ thể hiện lòng yêu nước. Thì chủ nghĩa âm nhạc đó được gọi là nationalism. Hôm nay cô sẽ giới thiệu cho Nị một thuật ngữ mới nữa có tên là exoticism. Thì exotic nghĩa là ngoại lai, tức là ở ngoài vào. Nị thấy từ EX này không? External, này, export, này, exchange đều cùng cái nghĩa X này hết á. Thì cụm từ này trong âm nhạc nghĩa là các nhạc sĩ sẽ mượn những chất liệu âm nhạc từ các nước khác để sáng tác. Ví dụ như khúc nhạc đấu bò trong vở Carmen là vay mượn từ âm nhạc Tây Ban Nha nè, mặc dù Bizet là người Pháp. Hay là đoạn nhạc sau trong vở Người thợ cạo thành Seville của Rossini cũng lấy chất liệu âm nhạc từ Tây Ban Nha. Với đoạn mở đầu như vậy thì Nị đoán xem đất nước tiếp theo chúng ta tới là đâu? Đúng rồi, là Tây Ban Nha đó Nị. Một đất nước cực kỳ tình cảm. Một trong những giai điệu dân gian nổi tiếng nhất của Tây Ban Nha mà ai cũng biết, đó là flamenco. Từ âm nhạc nè đến những điệu vũ, flamenco đều làm nức lòng người. Giai điệu của flamenco nó có chút gì đó bí ẩn, và cái điều mà làm nên cái sự bí ẩn đó nằm ở thang âm của nó. Thăng dán đúng chỗ thì sẽ tạo nên sự bí ẩn. Ví dụ như vậy nè. Điểm đặc biệt tiếp theo của flamenco nằm ở sự phối hợp giữa các hợp âm với nhau. Ví dụ như cái thang âm sau đây nè, những hợp âm của mình nó sẽ đi từ la thứ nè, rồi tới son, fa, rồi xuống mi. Nị nghe thử nha. Nghe là thấy Tây Ban Nha rồi ha Nị. Không phải tự nhiên nó ra được vậy đâu nha. Mọi thứ đều có quy luật. Chỉ cần mình theo đúng cái thang âm ở trên thì chất Tây Ban Nha nó sẽ xuất hiện thôi. Thì tại sao lại gọi là flamenco? Mọi người thường nghĩ flamenco thì trong từ flamenco có từ flame, nghĩa là kiểu như rực cháy vậy. Nhưng mà trong một số tài liệu cô đọc cô có để nguồn ở bên dưới nha. Thì flamenco bắt nguồn từ cái từ gọi là flamencos trong tiếng Ả Rập, nghĩa là những người du mục. Điệu nhạc của những người du mục là flamenco đó. Thì với một chất liệu âm nhạc tuyệt vời như vậy các nhạc sĩ Tây Ban Nha vào thời kỳ này dĩ nhiên là sẽ dùng nó cho âm nhạc của mình rồi. Có thể kể ra ở đây vài tên tuổi như là Manuel de Falla nè, Enrique Granados, Isaac Albeniz. Giờ mình sẽ nghe thử một khúc nhạc tên là Andalusia của Enrique Granados nha, để coi nhạc cổ điển mà mang cái màu flamenco thì nó sẽ ra sao như Nị.
Granados là một nhạc sĩ tài ba. Ông có sáng tác cả opera nè, giao hưởng, nhạc thính phòng nữa nị. Nhưng mà dĩ nhiên, nổi tiếng nhất vẫn là những tiểu phẩm mang đậm âm hưởng Tây Ban Nha như nị vừa nghe rồi. Giờ thì mình sẽ nghe thử một khúc nhạc của anh Benis, thử xem sao nha. Giờ mình nghe thử bản này với guitar nha. Nghe khác hẳn ha nị. Mỗi nhạc cụ nó có một cách kể chuyện riêng. Nhiều câu chuyện chỉ cần đổi người kể là đã thành một câu chuyện mới rồi. Bài hôm nay chỉ tới đây thôi. Nhớ nha nị, học nhạc cụ nào cũng vậy hết nha. Piano hay guitar gì cũng có thể kể câu chuyện của mình. Học làm sao để mình thành một người kể chuyện hay, kể được câu chuyện của chính mình chứ đừng đàn như một người tập đọc nha. Giờ để kết thúc, cô sẽ cho Nị nghe một bản nhạc rất hay của Granados. Bài này trong tập tiểu phẩm tên là Danzas Españolas. Bản nhạc có cái tên rất lạ là Oriental, phương Đông. Phương Đông ở đây là vùng Trung Á đó Nị. Đây là một bản nhạc dành cho piano. Giờ nghe thử xem coi piano nó có kể được câu chuyện Tây Ban Nha như là guitar không nha. Giờ mình cùng nghe nha Nị. Mong Nị thành người đàng hoàng. Bye Nị.